Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì cũng sắp đến Tết. Mình chia sẻ cái cách làm cái đồ chua nè, làm kim chi theo kiểu Việt Nam, vừa giòn ngon mà nhanh có ăn nữa. Hôm nay đặc biệt hơn mình cho thêm bắp cải tím nè, nhìn cái màu sắc nó cũng bắt mắt nữa. Ngon ha, chua chua ngọt ngọt nè, giòn thơm nữa, đậm đà lắm, dễ ăn nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem. Ở đây thì mình chuẩn bị bắp cải tím. Bắp cải tím thì nó có cái độ giòn và nó giòn nhiều cùng với cái màu sắc bắt mắt. Bắp cải trắng, cà rốt, hành tím và tỏi. Bên đây thì mình có cái bông cải trắng nha, dưa leo nữa nè. Rồi tất cả các nguyên liệu mình sẽ sơ chế. Củ cải sẽ gọt phần vỏ bỏ đi, rồi mình rửa cho nó sạch lại. Thì củ cải đỏ thì mình dùng củ cho nó có màu sắc. Với các nguyên liệu này chứ một chút ra một thao luôn á. Các bạn muốn ăn nhiều hơn cũng có thể tăng lên. Gọt xong, rửa sạch xong rồi mình cắt khúc ra. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cho nó lát mỏng mỏng vậy nè. Các bạn dùng cây dao hoặc là cây dao khía cũng được nữa. Mình xắt nó lại. Mình tỉa cái bông hoa nè, cho nó đẹp một chút vậy đó. Xắt mỏng mỏng ra những cái khoanh mỏng để mình có được hình cái hoa. Bông cải thì mình cũng xắt mỏng ra luôn nha. Xắt vừa vừa thôi cho nó thấm chua ngon. Các bạn đừng có làm dày quá không ngon. Mình xắt xong rồi xay qua. Tiếp theo rồi tới dưa leo, bỏ hết phần hạt. Mình xắt mỏng. Tất cả các nguyên liệu mình đã làm xong rồi nè. Cho lần lượt vô trong cái thao nha. Cho hết tất cả vào thao. Bắp cải tím nè, mình cho vô. Cà rốt này thì mình có cắt khía và cắt hoa luôn, hai loại. Mình cũng cho hết vô. Bắp cải, bông cải, cà rốt và dưa leo. Cho vô hết vô trong cái thau lớn luôn. Rồi mình sẽ cho muối hộp vô nha. Khoảng 2 muỗng canh dung luôn. Bên đây thì bắp cải tím mình để riêng á. Các bạn ngâm nước với muối giúp cho cái bắp cải và dưa leo nó dịu lại. Nó sẽ ra bớt cái phần nước. Mình ngâm vậy nè thì để được lâu và nó nhanh thấm chua ngon nữa. Tại vì cái bắp cải tím này mình sợ nó ra màu nè, nó hòa lẫn nè, nên ngâm riêng. Các bạn trộn đều lên nha. Mình ngâm với nước muối thì nó cũng không có quá mặn đâu, nó lỏng lỏng thôi à. Trộn cho thật đều xong rồi mình để khoảng 1 tiếng đồng hồ để cho nó dịu và nó mềm lại, nó ra bớt cái phần nước. Thì thỉnh thoảng các bạn cũng đảo lên. Quay qua đây thì mình đi nấu cái phần nước. Mình cho vào đây 1 chén dung đường, 1 chén dung giấm. Giấm này mình dùng giấm nuôi nha. Và đây là 1 chén nước luôn. Tổng cộng thì mình dùng 3 chén 3 loại. Dằn thêm muỗng cà phê muối hột. Rồi bắt lên trên bếp mình sẽ nấu. Khi hỗn hợp sôi nó tan hết đường và muối thì mình tắt bếp. Rồi mình chờ cho nó nguội bớt một chút. Các bạn sẽ cho hành tím và tỏi vô. Mình xắt ra nhỏ nhỏ thôi, đừng có lớn quá. Quay trở lại cái củ này thì bây giờ được 1 tiếng đồng hồ. Các bạn sẽ trộn thật là đều lên. Xong rồi mình đem đi xả. Hồi nãy cái hỗn hợp nước giấm đường thì còn ấm nóng. Mình cho củ hành vô luôn á. Trộn thật là đều. Xả ra để cho nó ra cái chất muối mặn nè. Bây giờ thấy nó dịu lại nhiều lắm rồi. Cái độ giòn nó cũng giảm rồi đó. Các bạn xả khoảng 2 đến 3 nước nha, để cho nó ra cái chất mặn bớt á. Thì mình xả sạch xong, nếu mà có nắng các bạn đem ra mình phơi nắng khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng. Còn không có nắng thì các bạn cứ để ra cái rổ cho nó ráo khô nước cũng được nữa, không cần phải phơi nắng cũng được. Mình chủ yếu là cho nó khô ráo thì mình trộn vào trong cái nước giấm đường giấm đường nó sẽ không có bị nhớt. Xả thêm 1 nước nữa nha. Rồi các bạn sẽ để qua cái rổ nha, cho nó thật là khô ráo luôn. Càng khô ráo thì mình trộn giấm đường nó càng ngon nha. Nó rút cái nước giấm đường vô và nó không có bị nhớt, không có bị hôi nữa. Thật là khô rồi, bây giờ mình sẽ cho trở lại cái thau lớn. Rồi các bạn sẽ coi cái nước giấm đường của mình phải thật là nguội thì mình mới cho vô.
Thêm vào trong này là ớt sừng và tỏi ớt băm cho nó dậy cái mùi thơm của giấm đường lên nha. Củ hành á, mình cho vào nước ấm nóng á, thì mình thấy củ hành nó tái hơn rồi đó. Rồi cho hết tất cả cái hỗn hợp nước giấm đường này vô. Còn nếu mà các bạn thích ăn có cái vị mặn mặn á, thì mình thêm vào đây 3 muỗng canh nước mắm ngon. Mình không cần phải cho muối. Thì cái kim chi của mình nó sẽ có cái vị mặn ngọt chua. Còn ở đây mình không có dùng nước mắm, là mình để dùng ăn chay luôn được á, nên là mình thay bằng muỗng cà phê muối. Trong cái hỗn hợp này của mình á, thì nó sẽ có vị chua, vị ngọt và vị mặn nhẹ nhẹ thôi. Trộn đều tất cả lên. Thì cái này á, các bạn để khoảng 1 buổi là nó thấm ngon rồi. Nhưng mà muốn cho nó ngon thì mình để qua 1 ngày nha. 1 ngày á, là hỗn hợp của mình nó sẽ chua ngon luôn á. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong hộp, đậy kín nắp lại, cho hết cái phần nước này vô luôn, rồi cái mình để 1 ngày. Đây là cái hỗn hợp đồ chua mình để được 1 ngày rồi nè. Bây giờ nó thơm lắm rồi. Đậy kín nắp á, để cái hương thơm nó giữ được lâu. Còn các bạn để trong thau mà không đậy kín nắp á, nó mất cái mùi thơm, không có được ngon. Có cái màu tím của bắp cải nhìn nó rất là hấp dẫn luôn á. Đồ chua kim chi theo cái kiểu Việt Nam. Nếu mà thích ăn ớt cay nhiều á, các bạn cho thêm ớt nhiều vô, nó sẽ thơm và nó cay. Những cái đồ chua mình làm theo kiểu này á, 1 ngày là ăn được rồi, không có cần phải để lâu, mà nó thấm chua ngọt ngon nữa. Có cái vị chua từ giấm nè, vị ngọt từ đường, và cái muối á, các bạn nó cũng lên men chua nữa, cũng ngon luôn ha. Giòn rụm luôn á, rất là vừa ăn luôn. 1 ngày là mình thấy ăn được nha. Còn nếu mà bạn nào thích cho nó thấm nhiều hơn thì mình để bên ngoài 2 ngày. 2 ngày là nó chua nhiều. Vì mình cho cái tỷ lệ giấm và đường nó bằng nhau, cho nên là để bên ngoài khoảng 2 ngày là nó chua. Và khi mà nó chua được rồi á, vừa ăn á, thì các bạn cho vào trong hộp, mình cất trong ngăn mát tủ lạnh nha. Khi nào ăn mình lấy ra mình ăn, vừa ngon miệng mà vừa tiện lợi nữa ha. Chua chua ngọt ngọt, ăn cùng với thịt kho tàu nè, hoặc là mình ăn kèm với đồ nguội cũng ngon nữa. Trong những ngày Tết á, thịt mỡ đồ ăn cũng ngán, thêm cái đồ chua chua vô thì mình chống ngán cho bữa ăn nè. Vừa ngon miệng mà vừa nhanh gọn lẹ, dễ. Ai cũng làm một hũ đi để ăn Tết ha, cho nó đủ đầy sung túc. Theo cái cách làm này mình thấy đơn giản, không có cầu kỳ phức tạp gì như cái kiểu làm kim chi ngày xưa. Đến đây thì chúc các bạn có thêm một cái hũ kim chi theo cái kiểu đơn giản này để đón Tết nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.